Mến chào quý vị đến với kênh Ngẫm Mà Thấm. Kính thưa quý vị, Khổng Tử hay còn gọi là Khổng Phu Tử, ông sinh ngày 27 tháng 8 năm 551, mất ngày 11 tháng 4 năm 479 trước Công Nguyên. Ông là một nhà tư tưởng, nhà triết học, nhà giáo dục, nhà chính trị nổi tiếng người Trung Hoa. Các bài giảng, lời dạy, đoạn thơ và triết lý của ông có ảnh hưởng sâu rộng đối với đời sống và tư tưởng của các dân tộc Đông Á. Trong video này, kênh Ngẫm Mà Thấm xin giới thiệu đến quý vị những lời dạy quý báu của Đức Khổng Tử. Quý vị hãy tập trung lắng nghe để thấy được những giá trị cốt lõi đạo đức của người xưa và ngẫm về thế sự hôm nay. Nghe hết mới là người trọng đạo lý, hiểu hết mới mong có nhân cách hơn người. Hình hài của mẹ cha cho, trí khôn đời dạy, đói no tự mình. Sang hèn trong kiếp nhân sinh, buồn vui, sướng khổ, thường tình thế thôi. Không hơn, hãy cố bằng người, cho thiên hạ khỏi ai cười, ai khinh. Có trí thì ham học, bất trí thì ham chơi. Trí khôn tạo nên người, đức nhân tìm ra bạn. Thành đạt nhờ trí sáng, danh dạng nhờ đức dày. Làm nên nhờ có thầy, đủ đầy nhờ có bạn. Gái ngoan nhờ đức hạnh, trai mạnh nhờ lực cường. Tươi đẹp lắm người thương, lực cường nhiều kẻ mạnh. Dễ thích nghi thì sống, biết năng động thì nên. Đủ tài trí làm nên, đủ sức bền thì thắng. Biết mình khi hoạn nạn, hiểu bạn lúc gian nguy. Nghèo hèn bởi tự ti, ngu si vì tự phụ. Tài đức cao hơn phú, hạnh phúc đủ hơn giàu. Sống trung tín bền lâu, tình nghĩa sâu hạnh phúc. Đủ tài thì đỡ cực, đủ sức thì đỡ nghèo. Dốt nát hay làm theo, hiểu biết nhiều thì lợi. Hỏng việc thì hấp tấp, va vấp bởi vội vàng. Cảnh giác với lời khen, bình tâm nghe lời trách. Quá nghiêm thì ít bạn, dễ dãi bạn khinh nhờn. Không hứa hão là khôn, không tin sằng ít vả. Làm ơn đừng mong trả, được ơn nhớ đừng quên. Nhu nhược bị ép chèn, quá cương thì bị gãy. Cái quý thì khó thấy, dễ thấy thường của tồi. Của rẻ là của ôi, dùng người tồi sinh vả. Đẹp lòng hơn tốt mã, nền nã hơn kiêu kỳ. Thận trọng từng bước đi, xét suy khi hành động. Hiểu biết nhiều dễ sống, luôn chủ động dễ thành. Thận trọng trước lợi danh, giữ mình đừng buông thả. Tránh xa phường trí trá, tai vạ bởi nể nang. Tài giỏi chớ khoe khoang, giàu sang đừng kênh kiệu. Học bao nhiêu vẫn thiếu, hiểu bao nhiêu chẳng thừa. Nhân đức chớ bán mua, được thua không nản chí. Đủ đức tài bớt lụy, đủ dũng khí chẳng hàng. Có vợ đảm thì sang, có bạn vàng thì quý. Đói nghèo vì bệnh sĩ, quẫn trí dễ làm liều. Tỉnh táo với tình yêu, biết điều khi yếu thế. Lo việc nhà chớ kể, ân nghĩa chớ đếm đong. Người phúc lộc nhờ nguồn, sống bất nghĩa tai ương. Sống bất lương tù ngục, phải cầu xin là nhục. Phải khuất phục là hèn, hay đố kỵ nhỏ nhen. Hay ép chèn độc ác, lắm gian truân càng sáng. Nhiều hoạn nạn càng tinh, với mình phải nghiêm minh. Với chúng sinh thân ái, đang thắng phòng khi bại. Gặt hái phòng mất mùa, thói quen thường khó sửa. Say sưa thường khó tỉnh, sống ỷ lại ăn sẵn. Sống dựa dẫm ngu đần, sống bất cần phá sản. Hay đua đòi hoạn nạn, quá nể bạn tai ương. Gia đình trọng yêu thương, sống nhịn nhường hì hà. Thiếu tình thương man trá, dẫu vàng đá cũng tàn. Biết dạy dỗ con ngoan, chịu bảo ban con giỏi. Tinh khôn nhờ học hỏi, cứng cỏi nhờ luyện rèn. Sống vì nhau dễ bền, sống vì tiền đổ vỡ. Rèn con từ lúc bé, khuyên vợ lúc mới về. Muốn hiểu cần lắng nghe, thích khoe thì trí cạn. Khốn nạn quên mẹ cha, tốt đẹp hãy bày ra. Xấu xa nên đậy lại, có ích thì tồn tại, có hại thì diệt vong. Nhiều tham vọng long đong, lắm ước mong lận đận. Hay vội vàng hối hận,
quá cẩn thận lỗi thời. Biết được người là sáng, hiểu được bạn là khôn. Khiêm tốn là tự tôn, kiêu căng là tự sát. Hứa trước thì khó đạt, hèn nhát thì khó thành. Thù hận bởi lợi danh, tranh giành vì chức vị. Giàu sang hay đố kỵ, tài trí sinh ghét ghen. Tham giàu thì cuồng điên, tham quyền thì độc ác. Vì tiền thì dễ bạc, vì tình nghĩa bền lâu. Người hiểu nói trọn câu, người dốt tâu phách lối. Có quyền thì hám lợi, có tội thường xung xoe. Khờ dại hay bị lừa, nó bừa hay vào miệng. Đa ngôn thì tai tiếng, ngậm miệng dễ được tin. Hám lợi hay cầu xin, hám quyền hay su nịnh. Thật thà hay oan trái, thẳng thắn hay bị hại. Thông thái hay bị ngờ, chiều con quá con hư. Tiền của dư con hỏng, giàu mạnh thường thao túng. Nghèo vụng dễ theo đuôi, người tài giỏi khó chơi. Kẻ chơi lười khó bảo, thành tâm thì đắc đạo. Mạnh bạo việc dễ thành, quân tử thì trọng danh. Tiểu nhân thì trọng lợi, bất tài hay đòi hỏi. Lộc lõi khó khiêm nhường, tình nghĩa thường khó quên. Nợ nhân duyên khó trả, khó thuần phục kẻ sĩ. Khó phòng bị tướng tài, biết chấp nhận thành thời. Hay hận đời đau khổ, của quý thì khó giữ. Con cầu tự khó nuôi, nhà dư của hiếm hoi. Nhà lắm người bạc cạn, khó gần người quá sạch. Vắng khách tại quá nghèo, dễ nổi danh kỵ hiền. Dễ kiếm tiền khó giữ, kiếp người là duyên nợ. Lành vỡ lẽ thường tình, bại thành bởi trí lực. Thời gian đừng uổng phí, thời cơ chớ bỏ qua. Biết suy nghĩ sâu xa, vững vàng khi thành bại. Cần học và hành mãi, sẽ gặt hái thành công. Nếu biết mình sai lầm, dừng lại và sửa chữa. Cây nếu biết vun trồng, thì sẽ cho quả ngọt. Gian lao và khó nhọc, sẽ có ngày thành thơi. Buồn vui kiếp làm người, nhân duyên nhờ thiên định. Đức năng thì thắng số, khốn khó sẽ vượt qua. Lấy chữ tâm làm móng, lấy chữ nhẫn làm nhà. Chữ đức làm kèo gióng, chữ hiếu làm mái che. Chữ lộc lập bên hè, chữ phúc làm buồng kín. Chữ tài ra ngõ đóng, chữ thọ đóng cổng vào. Kính thưa quý vị, bản thân tôi là người làm video này thực sự rất tâm đắc với những lời dạy này. Tôi thường nghe lại trước khi ngủ, và tôi cũng cho các con của tôi học thuộc những lời dạy này. Không biết quý vị thì sao? Nếu quý vị thấy nội dung ý nghĩa, xin hãy cho một like và đăng ký kênh để cập nhật những video mới nhất. Xin cảm ơn.